Đông Âu vẫn chìm trong khói lửa. Ukraine tố Nga tiếp tục tập trung mọi nỗ lực đánh chiếm Bakhmut. Không dừng lại ở đó, Tổng thống Zelensky nói tình hình ở tiền tuyến vẫn rất khó khăn. Ở phía ngược lại, quan chức thân Nga cáo buộc Ukraine nã hơn 250 quả đạn vào các khu định cư ở Donetsk trong 24 giờ. Đáng chú ý, cục diện xung đột Đông Âu sẽ ra sao nếu Nga huy động thêm lực lượng cho chiến dịch tại Ukraine? Giữa lúc đó, NATO kêu gọi các nước bơm thêm vũ khí tiên tiến cho Ukraine ở thời điểm then chốt của cuộc chiến. Ở diễn biến khác, Ngoại trưởng Nga nói phương Tây muốn hủy diệt Moscow giống như giải pháp cuối cùng của Hitler. Đồng thời, nói dự luật chống Nga ở châu Phi của Mỹ thể hiện tâm lý thực dân. Trong khi đó, căng thẳng lại bao trùm châu Á-Thái Bình Dương. Trung Quốc lên tiếng sau khi Úc xác nhận mua 40 trực thăng Mỹ. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Mến chào quý vị đang đến với chương trình Thời sự quốc tế. Những diễn biến liên quan đến cuộc xung đột ở Đông Âu cùng nhiều tin tức đáng chú ý khác sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Theo Sky News, quân đội Ukraine ngày 18 tháng 1 năm 2023 cho biết Nga tiếp tục tập trung những nỗ lực chính nhằm thực hiện một cuộc tấn công theo hướng thành phố Bakhmut thuộc khu vực Donetsk phía đông Ukraine. Nga không từ bỏ ý định chiếm khu vực Donetsk, Bộ Tổng tham mưu Ukraine nêu rõ trong một tuyên bố. Cùng ngày, Bộ Tổng tham mưu Ukraine cho biết tại Bakhmut, nhiều khu định cư đã bị hỏa hoạn. Theo bộ này, các cuộc tấn công của Nga ở Avdiivka và một phần của Zaporizhzhia đã không thành công. Trong khi đó, tại Novopavlivka và Kherson, Nga đang ở thế phòng thủ. Bakhmut hiện là điểm nóng nhất trên toàn bộ chiến tuyến dài hơn 1.300 km giữa Nga và Ukraine và là nơi diễn ra nhiều cuộc giao tranh ác liệt nhất trong cuộc chiến. Các trận đánh kéo dài trong nhiều tháng và các quan chức Ukraine cho biết khoảng 90% dân số của thành phố đã đi lánh nạn, chỉ còn lại 10% ở lại đây. Hiện Nga chưa đưa ra bình luận về tuyên bố của Ukraine. Bên cạnh đó, theo Reuters đưa tin, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky hôm thứ Tư ngày 18 tháng 1 năm 2023 cho biết tình hình ở tiền tuyến vẫn rất khó khăn, đặc biệt là ở Donbass, nơi mà ông gọi là tâm điểm của các trận chiến khốc liệt nhất. Nga đang gia tăng số lượng các cuộc bắn phá và nỗ lực tiến hành các hành động tấn công vào Ukraine. Ông Zelensky nói trong bài phát biểu hàng đêm của mình. Trước đó cùng ngày, nhà lãnh đạo Ukraine cũng đã có bài phát biểu tại Diễn đàn Kinh tế Thế giới ở Davos, Thụy Sĩ, nhằm thúc giục các đồng minh phương Tây gia tăng cung cấp vũ khí cho Ukraine. Ukraine muốn gửi đi một thông điệp rất đơn giản và trung thực rằng không ai trong thế giới tự do có cơ hội do dự vào lúc này, ông Zelensky nói. Ở phía ngược lại, theo TASS, dẫn thông tin từ phái đoàn của DPR tại Trung tâm Điều phối và Kiểm soát chung về các vấn đề liên quan đến tội ác chiến tranh của Ukraine, JCCC, hôm 18 tháng 1 năm 2023 cho biết, các lực lượng vũ trang Ukraine đã nã pháo 41 lần vào các khu định cư ở Cộng hòa Nhân dân Donetsk tự xưng trong 24 giờ qua. Theo đó, lực lượng Kiev đã bắn 274 quả đạn, loại pháo kích cỡ nòng 152 và 155 mm, khiến một cư dân của khu định cư Golovka bị thương, phái bộ cho biết thêm. Bên cạnh đó, nhiều khu định cư khác trong khu vực đã bốc cháy sau khi bị trúng hỏa lực. Trong đó, báo cáo cho biết 23 ngôi nhà ở Dokuchevsk, Donetsk và Golovka đã bị hư hại sau vụ pháo kích. Trước đó một ngày, các lực lượng vũ trang Ukraine được cho là đã thực hiện 21 vụ pháo kích vào khu vực này. Trong khi đó, Tổng thống Ukraine Zelensky hôm thứ Tư ngày 18 tháng 1 vừa qua đã đề nghị các quan chức tham dự Diễn đàn An ninh Thế giới WEF dành một phút mặc niệm cho các nạn nhân tử vong trong vụ rơi trực thăng gần thủ đô Kiev trước đó vào cùng ngày. Phát biểu qua video chúc mọi người ở Davos, Thụy Sĩ, ông Zelensky nói 14 gia đình Ukraine đã mất đi người thân trong ngày hôm nay và nhiều gia đình khác lâm vào hoàn cảnh tương tự mỗi ngày vì giao tranh. Theo Reuters, có 14 người, bao gồm Bộ trưởng Nội vụ của Ukraine và một số quan chức cấp cao khác đã thiệt mạng khi trực thăng chở họ rơi xuống gần một nhà trẻ ở thị trấn Brovary thuộc ngoại ô phía đông thành phố Kiev. Bộ trưởng Nội vụ Denis Monastyrsky, người phụ trách lực lượng cảnh sát và an ninh ở Ukraine, là quan chức cấp cao nhất nước này tử vong từ ngày 24 tháng 2 năm ngoái khi Nga mở chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine. Tỉnh trưởng Kiev, ông Oleksiy Kuleba, viết trên Telegram,
Có trẻ em và nhân viên nhà trẻ ở hiện trường lúc xảy ra thảm kịch. Mọi người đã được sơ tán, đã có thương vong. Video chia sẻ trên mạng xã hội cho thấy tòa nhà bốc cháy và mọi người la hét. Cũng liên quan đến vụ việc nói trên, theo Sky News đưa tin, Thủ tướng Ukraine Denis Mihal hôm 18 tháng 1 năm 2023 cho biết, chính phủ nước này đã bổ nhiệm Giám đốc Cảnh sát Quốc gia Ihor Klimenko làm quyền Bộ trưởng Nội vụ. Tuyên bố bổ nhiệm được đưa ra vài giờ sau khi Bộ trưởng trước đó là ông Denis Monasitsky thiệt mạng trong một vụ tai nạn trực thăng gần Kiev. Theo đó, ông Klimenko đã chính thức được bổ nhiệm vào vai trò Thứ trưởng Bộ Nội vụ nhưng sẽ đảm đương trọng trách của một bộ trưởng. Thống đốc khu vực Kiev cho biết, vụ va chạm đã gây ra một đám cháy lớn và toàn bộ một mặt của tòa nhà mẫu giáo địa phương đã bị cháy thành than. Vào thời điểm xảy ra thảm kịch, trẻ em và nhân viên của trường đang ở trong cơ sở này. Các quan chức Ukraine chưa đưa ra báo cáo ban đầu về nguyên nhân của vụ tai nạn. Phía Nga chưa bình luận về vụ việc. Hãng tin Sky News cũng trích dẫn phát biểu của Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg cho rằng cách duy nhất để thúc đẩy quá trình đàm phán với Nga tiến đến một giải pháp hòa bình cho cuộc xung đột tại Đông Âu hiện nay là tăng cường hỗ trợ vũ khí cho Ukraine. Cụ thể, phát biểu trước báo giới bên lề Diễn đàn Kinh tế Thế giới ở Davos, Thụy Sĩ, nhà lãnh đạo NATO nói rằng ông Putin không có dấu hiệu chuẩn bị cho hòa bình, và do đó, Tổng thống Nga cần phải nhận ra việc không thể chiến thắng trên chiến trường. Đây là một thời điểm quan trọng trong cuộc chiến, và điều cần thiết ngay lúc này là phải tăng cường hỗ trợ cho Kiev. Phát biểu của Tổng thư ký NATO đưa ra giữa bối cảnh các đồng minh phương Tây dự kiến sẽ nhóm họp vào ngày 19 tháng 1 năm 2023 tại một căn cứ không quân của Hoa Kỳ ở Đức để thảo luận về các cam kết cung cấp thêm vũ khí cho Ukraine. Trong khi đó, Đức là quốc gia có quyền phủ quyết đối với bất kỳ quyết định nào liên quan đến việc gửi xe tăng Leopard do nước này sản xuất, được quân đội khắp châu Âu triển khai và được cho là phù hợp nhất tại chiến trường Đông Âu. Berlin cho biết, quyết định về việc cung cấp xe tăng sẽ là mục tiêu đầu tiên trong chương trình nghị sự của ông Boris Pistorius, người vừa được bổ nhiệm làm Bộ trưởng Quốc phòng mới của Đức trong tuần này. Cuối tuần qua, Vương quốc Anh cho biết London sẽ gửi một phi đội gồm 14 xe tăng Challenger 2 từ Ukraine để giúp nước này chống lại các cuộc tấn công của Nga trong những tuần tới. Giữa lúc đó, Tổng Giám đốc Phát triển Lực lượng chung, cựu thống chế không quân Anh Edward Stringer cho rằng nếu Tổng thống Nga Vladimir Putin công bố đợt huy động thứ hai trong nước, thì đó sẽ là một bước ngoặt rất quan trọng. Nhận định được đưa ra trong bối cảnh có nhiều báo cáo cho rằng ông Putin có thể đang tìm cách huy động thêm lực lượng cho chiến dịch tại Ukraine. Thông tin do Sky News đăng tải. Cụ thể, chuyên gia quân sự này cho biết Điện Kremlin vẫn có thể sẽ buộc Ukraine phải khuất phục theo một cách nào đó. Do đó, chúng ta không được để bị ru ngủ trong cảm giác an toàn bởi sự thụt lùi của quân đội Nga trong thời gian gần đây, cũng như việc một số vũ khí mà Nga sử dụng tại chiến trường có hiệu suất kém, ông Stringer nói với Sky News. Nga vẫn có khả năng tiềm ẩn rất lớn để tạo nên một nền kinh tế quân sự, và nếu Tổng thống Nga huy động cả đất nước với 140 triệu người và tái tạo năng lượng cho các cơ sở công nghiệp quốc phòng, trong đó có một số nhà máy đã hoạt động 24/7, thì rõ ràng Nga hoàn toàn có thể cung cấp cho đội quân hùng mạnh của mình loại hỏa lực mà như chúng ta đã chứng kiến trong cuộc giao tranh tại Donbass. Ông Stringer nói thêm. Theo vị cựu chỉ huy, trong khi các quan chức Anh vẫn đang tranh cãi về việc liệu có nên gửi 14 xe tăng cho Kiev hay không, thì Tổng thống Nga vẫn có thể tiến hành một cuộc chiến tranh tiêu hao để cản đà tiến công của Ukraine và biến nó thành một hình thức khuất phục nước Nga. Hãng tin Reuters đưa tin, người sáng lập công ty quân sự tư nhân Wagner của Nga, Yevgeny Prigozhin, đã đưa một nhóm cựu chiến binh đã hoàn thành nhiệm vụ tại Ukraine đến Cộng hòa Karelia ở phía tây bắc nước Nga. Văn phòng truyền thông của ông Prigozhin cho biết vào hôm thứ Ba vừa qua, ông Prigozhin, một đồng minh của Tổng thống Nga Vladimir Putin, đã tuyển mộ những người bị kết án từ các nhà tù của Nga để chiến đấu ở Ukraine cùng với lực lượng vũ trang Nga, theo Reuters. Phát biểu với các cựu chiến binh, ông trùm Wagner nói rằng sau khi hoàn thành nhiệm vụ ở Ukraine, các cựu chiến binh có quyền tự do gia nhập Wagner hoặc có thể rời đi và sống tiếp cuộc đời của mình. Phát biểu được đưa ra giữa lúc truyền thông phương Tây xôn xao về một cựu binh Wagner đã đào tẩu và trốn sang Na Uy, tìm kiếm tị nạn ở đây do lo ngại cho phần đời còn lại của mình sau những gì đã chứng kiến. Cụ thể, Andrei Medvedev tham gia vào lực lượng đánh thuê của Nga từ ngày 6 tháng 7 năm 2022, ký hợp đồng 4 tháng với Wagner. Trang web của nhóm nhân quyền Glugagu.net cho biết Medvedev đã vượt biên đến Na Uy, sau đó đã bị cảnh sát Na Uy giữ lại. Medvedev nói bản thân là một cô nhi và đã ngồi tù trước khi tham gia chiến đấu cho Wagner ở Ukraine.
Anh ta cho biết đã đào tẩu khỏi lực lượng sau khi chứng kiến nhiều cựu tù nhân bị ngược đãi và hành quyết ở tiền phương Ukraine, đặc biệt là những người bị bắt khi cố gắng đào tẩu. Những lời kể của Medvedev chưa thể kiểm chứng, phía Nga chưa đưa ra bình luận. Gần đây, Nga đã xác nhận các chiến binh tình nguyện Wagner đã tham gia quả cảm vào các trận đánh ở Soledar, giúp lực lượng của Moscow kiểm soát thành phố này. Nhiều nhà phân tích phương Tây cho rằng chiến binh Wagner và lực lượng Nga có nhiều mâu thuẫn khi tiến hành tấn công ở Ukraine và tranh giành thành tích với nhau. Tuy nhiên, Điện Kremlin phủ nhận có sự rạn nứt như vậy. Ở diễn biến khác, theo Sky News, Thủ tướng Đức Olaf Scholz trong bài phát biểu tại Diễn đàn Kinh tế Thế giới ở Davos, Thụy Sĩ cho rằng Nga đã thất bại khi theo đuổi các mục tiêu trong cuộc chiến của chủ nghĩa đế quốc. Đồng thời, nhà lãnh đạo Đức cũng bày tỏ lòng kính trọng đối với những người thiệt mạng trong vụ rơi máy bay trực thăng ở Ukraine hôm 18 tháng 1 năm 2023. Theo ông Scholz, Nga đã và đang phát động một cuộc chiến xâm lược theo chủ nghĩa đế quốc ngay trước ngưỡng cửa châu Âu, và người Ukraine đang phải gánh chịu những hậu quả khủng khiếp. Không dừng lại ở đó, Thủ tướng Scholz còn nói rằng Nga đã thất bại hoàn toàn trong việc đạt được các mục tiêu đế quốc của mình. Theo nhà lãnh đạo Đức, Ukraine đang tự bảo vệ mình với những thành tựu và lòng dũng cảm ấn tượng, đồng thời khẳng định Liên minh quốc tế rộng lớn do G7 dẫn đầu đang cung cấp cho Kiev các hỗ trợ cả về tài chính, kinh tế, nhân đạo và quân sự. Ông Scholz nhấn mạnh rằng để kết thúc xung đột thì Nga phải thất bại trong các hành động gây hấn của mình, và đó là lý do tại sao Đức đã liên tục cung cấp lượng lớn cho Ukraine. Về phía Nga, Ngoại trưởng nước này, ông Sergei Lavrov hôm thứ Tư vừa qua đã cáo buộc Mỹ đang thúc giục các đồng minh châu Âu giải quyết vấn đề Nga theo cách mà chùm phát xít Hitler đã tìm kiếm giải pháp cuối cùng để diệt chủng người Do Thái ở châu Âu. Ông Lavrov cho rằng Mỹ đang sử dụng chiến thuật giống như Hoàng đế Pháp Napoleon hay chủ nghĩa phát xít để khuất phục châu Âu và hủy diệt Nga. Ngoại trưởng Nga cáo buộc Washington tiến hành cuộc chiến tranh ủy nhiệm ở Ukraine nhắm mục tiêu vào Moscow với một mục đích là tìm kiếm giải pháp cuối cùng cho vấn đề Liên bang Nga, cũng giống như Hitler muốn có giải pháp cuối cùng cho vấn đề Do Thái. Hiện giờ, nếu nghe kỹ lời lẽ của các chính trị gia phương Tây, bạn thấy rằng họ nói rõ là muốn Nga chịu thất bại chiến lược. Ông Lavrov nói, giải pháp cuối cùng cho vấn đề Do Thái là kế hoạch của Đức Quốc xã trong Thế chiến thứ hai, dẫn tới việc 6 triệu người Do Thái bị sát hại cùng với thành viên của các dân tộc thiểu số. Ông Lavrov đã từng gây tranh cãi dữ dội vào tháng 5 năm ngoái khi ông nói Hitler. Phát biểu này khiến phía Israel phẫn nộ và phản đối. Mặt khác, trong bài phát biểu ngày 18 tháng 1 vừa qua, ông Lavrov còn cáo buộc Mỹ sử dụng xung đột Ukraine như một phần trong cuộc chiến hỗn hợp của Washington chống lại Moscow. Mỹ chưa bình luận phản hồi. Trước đó, Washington khẳng định sẽ giúp đỡ an ninh Ukraine đến khi nào cần thiết, nhưng Mỹ hay NATO không phải là một bên trong cuộc xung đột. Không dừng lại ở đó, theo hãng tin Sputnik, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov hôm 18 tháng 1 đã gọi dự luật của Quốc hội Hoa Kỳ về cuộc chiến chống lại các hoạt động của Nga ở châu Phi là một sự khiêu khích của Mỹ, gây tổn hại chủ yếu cho chính người châu Phi và phản ánh cách tiếp cận thuộc địa của phương Tây đối với các quốc gia ở lục địa đen. Quan chức Nga nhấn mạnh rằng, ngay cả những người không quan tâm đến các hành động khiêu khích của Mỹ vẫn có nhận thấy rõ ràng rằng dự luật này được trước tiên đã gây hại cho người dân châu Phi. Trước đó cùng ngày, Ngoại trưởng Nam Phi Naledi Pandor trong cuộc phỏng vấn với Sputnik cho biết dự luật của Quốc hội Mỹ là trái với luật pháp quốc tế và cần được rút lại. Nhà ngoại giao Pandor lập luận rằng Mỹ đã không đặt các quốc gia châu Phi ở vị trí tương đồng với mình, đồng thời nói thêm rằng hành vi của Washington phản ánh tâm lý thực dân thuần túy trên một chiều hướng mới. Theo đó, mọi người nên ngừng giao dịch với Nga và Trung Quốc bởi vì cả Bắc Kinh và Moscow đều chỉ hành động vì lợi ích cá nhân. Hạ viện Mỹ đã thông qua đạo luật chống lại các hoạt động ác ý của Nga ở châu Phi vào giữa năm 2022, mở đường cho chính quyền Tổng thống Joe Biden áp dụng lệnh trừng phạt đối với các chính phủ châu Phi duy trì quan hệ với Nga. Các nhà lập pháp Mỹ tuyên bố rằng các hoạt động của Moscow ở châu Phi có thể làm suy yếu các mục tiêu và lợi ích của Washington. Trước đó, Tổng thống Nam Phi Cyril Ramaphosa trong cuộc gặp với người đồng cấp Mỹ Joe Biden cho rằng Mỹ không công bằng khi trừng phạt các nước châu Phi vì mối quan hệ với Nga, đồng thời bày tỏ sự không đồng tình với dự luật tương tự. Bên cạnh đó, Tổng thống Ramaphosa cũng chỉ trích dự luật là một kiểu luật đặt sai chỗ mà theo ông sẽ gây hại cho châu Phi và khiến lục địa này bị gạt ra khỏi các mối quan hệ quốc tế. Trong khi đó, phát ngôn viên của Quốc hội Zimbabwe Jacob Mudenda cũng cho biết các nước châu Phi đã phản ứng với dự luật của Mỹ về việc chống lại các hoạt động của Liên bang Nga ở lục địa này, vì đây là sự xâm phạm chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ của các quốc gia duy trì quan hệ với Nga. Tại châu Á-Thái Bình Dương, theo Reuters đưa tin, Trung Quốc vừa có phản ứng trước việc Úc xác nhận mua 40 trực thăng quân sự của Mỹ. Ngày 18 tháng 1 vừa qua, phát ngôn viên của Bộ Ngoại giao Trung Quốc ông Văn Bân cho rằng
sự hợp tác an ninh quốc phòng giữa các nước cần phải đóng góp cho hòa bình và ổn định khu vực. Ông Uông nhấn mạnh, sự hợp tác giữa các quốc gia không nên nhắm vào bên thứ ba và làm. Trước đó, Úc vào ngày 18 tháng 1 xác nhận kế hoạch mua 40 trực thăng Black Hawk của Mỹ, thương vụ trị giá 2,8 tỷ đô la Úc. Trực thăng Black Hawk do hãng Lockheed Martin phát triển sẽ thay thế cho phi đội trực thăng MAH-90 Taiwan giao cỗi của lục quân Úc, vốn đã gặp trục trặc nhiều năm qua do các vấn đề bảo trì. Việc bàn giao các trực thăng mới sẽ bắt đầu trong năm nay. Úc đang tăng cường ngân sách quốc phòng trong những năm gần đây khi Trung Quốc tăng cường sự hiện diện ở khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương. Theo hãng tin Reuters, thì khi tham gia buổi thảo luận hôm 17 tháng 1 tại Diễn đàn Kinh tế Thế giới ở Davos, thì Annie Richards, giám đốc điều hành của Fidelity International, đã chọn mức độ 6 trên thang điểm 10 khi được hỏi về mức độ lo lắng đối với khả năng tách rời của kinh tế Mỹ và Trung Quốc. Richards cho biết thêm là cô lo ngại khi hai bên đều có những lời nói hoa mỹ, nhưng điều quan trọng là các quan chức phải hiểu được ý muốn của những nhà lãnh đạo đồng cấp. Việc Mỹ và Trung Quốc tách rời nhau sẽ là một thảm họa đối với kinh tế toàn cầu, do đó hai bên đều thực sự muốn tìm ra những lĩnh vực có thể hợp tác, cô Richards cho biết thêm. Cùng tham gia buổi thảo luận thì Kamal DiCipio là chủ tịch kiêm giám đốc điều hành của Ernst Young cũng cho biết thêm mức độ lo lắng của ông là 9 trên thang điểm 10. Các quan chức Hoa Kỳ cũng đang cực kỳ thận trọng trong vấn đề kinh doanh với Trung Quốc và đặc biệt là vấn đề công nghệ. Chúng tôi cần đầu tư vào Trung Quốc và chúng tôi cũng cần nguồn vốn từ quốc gia này. Tuy nhiên thì chính trị sẽ là yếu tố gây ra cản trở và không chỉ ở Mỹ mà hầu hết các quốc gia phương Tây. Tôi cảm thấy lo lắng bởi tình hình có thể không khá hơn, ông DiCipio nhận định. Được biết là trong cuộc gặp mặt vào tháng 11 năm 2022 tại Hội nghị Thượng đỉnh G20, thì Tổng thống Mỹ Joe Biden và Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đã cam kết hai quốc gia sẽ liên lạc với nhau thường xuyên hơn. Vào ngày 5 tháng 2 sắp tới, thì Ngoại trưởng Hoa Kỳ Antony Blinken sẽ có chuyến thăm chính thức đến Trung Quốc khi hai quốc gia còn rất nhiều quan điểm khác biệt về nhân quyền, xung đột ở Nga, Ukraine và các vấn đề kinh tế khác. Theo Reuters, nhiều người dân Peru đã bay đến thủ đô Lima ngày 17 tháng 1 năm 2023, tiếp tục làn sóng biểu tình kêu gọi Tổng thống Dina Boluarte từ chức. Các cuộc biểu tình chống chính phủ bắt đầu từ tháng 12 năm ngoái, khi cựu Tổng thống cánh tả Pedro Castillo bị phế truất và giam giữ, trong lúc ông tìm cách gia tán quốc hội một cách bất hợp pháp. 42 người, trong đó có một sĩ quan cảnh sát, đã thiệt mạng trong các cuộc đụng độ dữ dội giữa người biểu tình và lực lượng an ninh Peru. Dù vậy, hiện giờ tại Lima, những người biểu tình vẫn xuống đường. Một trong những người biểu tình tên Juan Cruz kêu gọi thêm nhiều người Peru từ các tỉnh tham gia. Ông nói, việc tuần hành cần diễn ra hàng ngày để chúng ta có thể kêu gọi quốc hội giải tán và tiến hành tổng tuyển cử ngay lập tức. Theo Reuters, các yêu cầu chính của đám đông biểu tình hiện nay là Tổng thống Boluarte từ chối, giải tán quốc hội hiện tại, tổ chức tổng tuyển cử sớm, cải cách hiến pháp và trả tự do cho cựu lãnh đạo Castillo. Một số tin tức xã hội nổi bật, theo đài CCTV ghi nhận, khắp nơi ở Trung Quốc đã trang trí rực rỡ, chuẩn bị đếm ngược đến thời khắc giao thừa theo âm lịch. Vì năm âm lịch 2023 của Trung Quốc sẽ là năm Con Thỏ, nên nhiều loại đồ thủ công và đồ trang trí theo phong cách thỏ trắng đang xuất hiện trên khắp mọi nơi. Tại thị trấn Cổ Dương Minh thuộc tỉnh Chiết Giang phía đông Trung Quốc, một buổi trình diễn đèn lồng đã bắt đầu vào thứ Năm vừa qua với nhiều đèn lồng và hình con thỏ và các hệ thống chiếu sáng đã cùng nhau mang vẻ đẹp huyền ảo. Hoạt động mua sắm là một phần quan trọng trong lễ hội mùa xuân. Tại thành phố Ninh Ba, các khu chợ đang bày bán đồ trang trí ngày lễ và thực phẩm theo mùa để thu hút khách hàng. Trong khi đó, các hoạt động giới thiệu di sản văn hóa phi vật thể đã được tổ chức tại một quận của thành phố Ninh Ba, nơi du khách có thể trải nghiệm vẽ tranh đường, cắt giấy và làm diều. Những người đam mê thư pháp đã viết câu đối Tết và chữ Phú trong tiếng Trung, sau đó tặng cho du khách. Tại thành phố Lan Châu, tỉnh Cam Túc phía Tây Bắc Trung Quốc, các đường phố trung tâm, quảng trường và công trình kiến trúc biểu tượng đã được trang trí rực rỡ bằng những chiếc đèn lồng hình động vật, hiệu ứng ánh sáng đầy màu sắc và vô cùng mãn nhãn. Trong khi đó, cơn bão Phiền đã mang tới đợt tuyết rơi dày đầu tiên ở Tây Ban Nha trong mùa đông năm nay. Khắp miền Bắc đất nước ngập dưới tuyết trắng vào hôm thứ Tư 18 tháng 1, theo Reuters đưa tin. Những con đường của Victoria, thành phố miền Bắc Tây Ban Nha, chỉ cao 525 mét so với mực nước biển, đã khoác lên tấm áo tuyết trắng. Những người đi bộ đã khá chật vật vì tuyết rơi dày bất ngờ. Giao thông cũng bị cản trở. Tuy nhiên, các công nhân đã dọn đường rất nhanh và hiệu quả, không gây ra gián đoạn giao thông nghiêm trọng. Tây Ban Nha vẫn duy trì cảnh báo màu cam về tuyết và gió lớn trong suốt ngày thứ Tư ở miền Bắc đất nước. Khu vực có gió giật hơn 61 km/h. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị khán giả đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.